Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Dài là series Tán thán duyên khởi. Tập 12. Duyên khởi trong đời sống hiện đại. Trong tập trước, Ngài Dalai Lama đã chỉ ra vì sao khi thấy được duyên khởi, tâm liền bớt khổ bởi tham, sân và si, không còn nền tảng vững chắc để vận hành như trước. Sau khi làm rõ vì sao thấy được duyên khởi, thì tâm bớt khổ. Ngài Dalai Lama khép lại bằng một vấn đề rất thực tế. Duyên khởi có thể được áp dụng như thế nào trong đời sống hiện đại, nơi con người phải đối diện với áp lực, cảm xúc phức tạp và những mối quan hệ chằng chịt. Theo Ngài, một trong những hiểu lầm lớn nhất là cho rằng các giáo lý như duyên khởi hay tánh không chỉ dành cho người xuất gia hoặc cho những ai có thời gian tu tập chuyên sâu. Trên thực tế, Phật Pháp được Đức Phật giảng dạy để đối trị khổ đau của con người nói chung, không phụ thuộc vào hoàn cảnh sống hay địa vị xã hội. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, áp dụng duyên khởi không có nghĩa là phải suy nghĩ bằng những khái niệm triết học phức tạp trong mọi tình huống. Điều cốt lõi là thay đổi cách nhìn. Khi một vấn đề xuất hiện, thay vì lập tức quy nó về một bản chất cố định, tôi xui xẻo, người kia xấu, cuộc đời này bất công, người học bắt đầu tự hỏi, những điều kiện nào đã dẫn đến tình huống này? Chỉ riêng sự chuyển hướng này đã tạo ra khác biệt lớn. Khi thấy rằng mọi việc đều do nhiều yếu tố kết hợp mà thành, tâm không còn xu hướng tuyệt đối hóa một nguyên nhân hay một đối tượng. Trách móc giảm đi, oán giận giảm đi, và cảm giác bị dồn vào ngõ cụt cũng giảm theo. Ngài Dalai Lama giải thích rằng, trong đời sống hiện đại, con người thường chịu áp lực rất lớn từ công việc, kỳ vọng xã hội và những tiêu chuẩn tự đặt ra cho bản thân. Khi những kỳ vọng này không được đáp ứng, tâm dễ rơi vào tự trách, lo âu hoặc mất phương hướng. Nhưng nếu nhìn theo duyên khởi, người ta thấy rằng thành công hay thất bại không bao giờ đến từ một yếu tố duy nhất. Năng lực cá nhân, hoàn cảnh xã hội, điều kiện kinh tế, sức khỏe và cả những yếu tố nằm ngoài tầm kiểm soát đều góp phần tạo nên kết quả. Khi thấy được điều đó, tâm bớt nặng nề hơn với chính mình. Nỗ lực vẫn cần thiết, nhưng không còn đi kèm với sự tu hành hạ hay tuyệt vọng. Trong các mối quan hệ, Ngài Dalai Lama cho rằng duyên khởi có giá trị đặc biệt. Khi xảy ra xung đột, con người thường có xu hướng quy toàn bộ trách nhiệm cho người khác, hoặc ngược lại, tự đổ lỗi cho bản thân. Nhưng theo Phật Pháp, mối quan hệ luôn là kết quả của sự tương tác hai chiều, cùng với nhiều điều kiện nền tảng khác. Khi thấy rằng hành vi của người khác cũng bị chi phối bởi hoàn cảnh, tâm lý và vô minh, sự giận dữ không còn dễ bùng phát như trước. Điều này không có nghĩa là chấp nhận mọi hành vi sai trái, mà là phản ứng với sự việc bằng tỉnh thức thay vì cảm xúc mù quáng. Ngài Dalai Lama cũng nhấn mạnh rằng, áp dụng duyên khởi không đòi hỏi phải buông bỏ tất cả hay sống tách rời xã hội. Ngược lại, hiểu duyên khởi giúp con người tham gia vào đời sống một cách tỉnh táo hơn. Khi không còn chấp chặt vào kết quả, tâm có thể tập trung vào việc tạo ra những điều kiện lành mạnh nhất trong khả năng của mình. Theo Ngài, đây chính là tinh thần trách nhiệm của Phật Pháp. Không phải là trách nhiệm dựa trên sợ hãi hay tội lỗi, mà là trách nhiệm dựa trên hiểu biết về nhân quả. Khi hiểu rằng mọi hành động, mọi lời nói đều là một điều kiện, người học tự nhiên cẩn trọng hơn, không cần đến sự ép buộc từ bên ngoài. Ngài Dalai Lama cũng lưu ý rằng, trong đời sống hiện đại, con người thường bị cuốn vào nhịp độ nhanh và lượng thông tin khổng lồ. Điều này khiến tâm dễ phản ứng theo thói quen, ít có khoảng dùng để quan sát. Duyên khởi, trong bối cảnh này, có thể bắt đầu từ những điều rất nhỏ. Nhận diện cảm xúc khi nó vừa sinh khởi, thấy rằng nó không tự xuất hiện, cũng không tồn tại mãi mãi. Chỉ cần nhận ra rằng một cảm xúc đang hiện diện vì những điều kiện nhất định, và rằng khi điều kiện thay đổi, cảm xúc cũng sẽ thay đổi, thì sức chi phối của nó đã giảm đi đáng kể. Đây không phải là sự phủ nhận cảm xúc, mà là cách sống chung với cảm xúc mà không bị nó điều khiển. Trong truyền thống Trung Quán, các bậc luận sư như luận sư Long Thọ đã nhiều lần nhấn mạnh rằng trí tuệ thấy rõ tánh không, không tách rời đời sống thường nhất.
Chính trong những tương tác hàng ngày, sự chấp trước mới bộc lộ rõ nhất. Và cũng chính tại đó, trí tuệ mới có cơ hội được nuôi dưỡng. Ngài Dalai Lama kết luận rằng, duyên khởi không phải là một học thuyết để tin, cũng không phải là một hệ thống để thờ phụng. Nó là một cách nhìn, và khi cách nhìn ấy thay đổi, đời sống nội tâm cũng thay đổi theo. Không cần cho đến khi đạt được trạng thái giác ngộ cao siêu, chỉ cần thấy đúng hơn một chút, khổ đau đã có thể giảm đi một phần. Phật Pháp theo Ngài không yêu cầu con người trở thành ai khác, nó chỉ mới gọi con người thấy rõ hơn điều đang là. Khi thấy rằng mọi thứ đều do duyên sinh, không có gì cần phải bám chặt tuyệt đối, tâm tự nhiên nhẹ hơn, linh hoạt hơn và bớt sợ hãi hơn. Và đó cũng chính là ý nghĩa sâu xa của việc tán thán duyên khởi. Không phải là tán thán một khái niệm triết học, mà là tán thán khả năng giải phóng mà cái thấy đúng mang lại. Khi duyên khởi được thấy rõ, dù chỉ trong một khoảnh khắc, con đường tự do nội tâm đã bắt đầu mở ra. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.